Lên ơi. Đi kẹt xe, đi sớm sớm cho đỡ kẹt xe. Cái này đỏ đỏ gì vậy không? Đỡ thối hay gì? Đi sớm nha. Mấy video lừa edit rất khó ảo tưởng. Kêu mấy đàn hát tôi việt xuất ra ra phía ngoài. Cái máy coi. Lộn quá giờ đó thì có mấy tấm sụt á. Chứ thì mẹ làm ba cái ba cái sành lồn thôi. Nắm lấy sụt lại sẵn để edit lại. Okay. Bóc nó lên cho nó sạch nước, phải tạo nước đi. Nó đen thui rồi, nhớ bạn thế nước đấy như đen thui kia. Hết phần trong này bắt. Có hết rồi coi, bóc thử đi. Sang đất cho nó bằng đi. Đấy một con cá làm túi cao. Lấy cái nền tỉa này cho nó đẹp cái nào. Cái dưới đi. Má Long Tần trên đời mẹ cho cá ăn trễ mà, ấy lên vườn trễ mà. Mẹ đi cái giờ kẹt xe làm cái gì? Dở hơi. Long chán quá rồi, để anh em lên đỡ cứ vứt đời. Long thì phải luôn luôn để thanh. Trang trại mấy tháng trời đéo thấy tập nào. Không, mới làm xong thì quá kém. Cháu đâu thì bạn quay trắng chê đó có view mới rủ anh em lên vườn. Cái xanh mùi thối mày vậy. Má cái dòng gì nghe mùi thối vậy. Ui ôi, phải có khi con lợn. Có khi mấy con vịt chết. Thua thua này đủ má. Phải dọn đi, không dọn là còn vứt lợn nữa, vứt ở đây nữa. Không, giờ có mình thuê chắc chở ra. Tại vì khu này có mỗi cái đó. Bữa nó vứt một đàn đây cuối Bắc mẹ thì cũng chuyện dọn. Có công mài sắt, có ngày lên kim. Nước nào? Đấy là bố làm hồ riêng.